Chào mừng anh em đã hạ cánh tại trạm không gian nghiện phim viễn tưởng. Trong suốt 9 năm ròng rã với hàng trăm tập phim của series dài tập The Flash, vũ trụ màn ảnh nhỏ của CW đã tạo ra một cuộc đại hội anh hùng tốc độ đồ sộ và hoành tráng nhất lịch sử phim siêu anh hùng. Giờ đây, danh hiệu The Flash hay những tốc độ thủ Speedster mang trong mình món quà của thần lực tốc độ đã không còn là đặc quyền của riêng một cá nhân nào nữa. Từ những vị anh hùng kiêu hãnh bảo hộ cho các trái đất song song, những hậu duệ siêu quậy đến từ tương lai, cho đến cả những ác nhân biến chất tự phong mình là chúa tể tốc độ, tất cả đã cùng nhau giao thoa và tạo nên một mạng lưới đa vũ trụ vô cùng hỗn loạn, kịch tính. Anh em đã bao giờ tự hỏi, nếu chúng ta gom hết thảy 10 phiên bản Flash và các ác nhân tốc độ sừng sỏ nhất từng lộ diện trong series này vào một đường đua sinh tử, thì ai mới là kẻ cán đích đầu tiên để lên ngôi vị vua tốc độ? Còn ai sẽ phải ngậm ngùi hít khói ở vị trí bét bảng chưa? Không vòng vo tam quốc, không giải thích lý thuyết rườm rà, hôm nay chúng ta sẽ đi thẳng vào một bản tổng hợp đầy đủ và xếp hạng sức mạnh từ thấp đến cao của top 10 phiên bản The Flash, cùng các thế lực tốc độ từng làm mưa, làm gió trên màn ảnh. Anh em hãy thắt dây an toàn, nạp đầy năng lượng cho lò phản ứng và chuẩn bị tinh thần bước vào cuộc đua xé toạc thời gian ngạt thở ngay bây giờ. Khởi đầu danh sách ở vị trí thứ 10 chính là phiên bản Barry Allen của Trái Đất số 2. Về nguồn gốc, anh chàng này sinh ra và lớn lên trong một thực tại hoàn toàn khác biệt với trục thời gian chính, nơi anh không bị tia sét định mệnh đánh trúng vào cái đêm định mệnh ấy. Thay vì là một siêu anh hùng giải cứu thế giới, anh chỉ là một nhân viên pháp y mọt sách bình thường, vụng về, có cuộc sống hôn nhân cực kỳ êm ấm, nhưng lại mắc một chứng bệnh kinh điển là khá sợ cô vợ cảnh sát trưởng Iris West. Sức mạnh tốc độ của gã này hoàn toàn bằng không khi anh không hề có một chút kết nối nào với thần lực tốc độ. Vũ khí lớn nhất của anh chỉ là bộ óc nhạy bén của một nhà khoa học cấp cao. Vai trò của Barry Trái Đất 2 chủ yếu mang lại những tiếng cười giải trí nhẹ nhàng cho người xem. Nhưng chiến tích lớn nhất định, hình nên nhân vật này chính là sự dũng cảm phi thường của một người phàm. Khi đối mặt với bóng tối tàn bạo của ác nhân Doom, gã mọt sách này không hề hèn nhát bỏ chạy, mà sẵn sàng dấn thân vào hiểm nguy, phối hợp cùng team Flash Trái Đất 1 để thực hiện chiến dịch giải cứu và lật đổ ách thống trị tàn bạo, chứng minh rằng anh hùng không nằm ở năng lực mà nằm ở sự lựa chọn của trái tim. Tiếp theo ở vị trí thứ 9 là Jessie Quick, tức Jessie Wells đến từ Trái Đất số 2. Về nguồn gốc, cô là một thiên tài có chỉ số IQ vượt bậc, là con gái cưng của bộ óc vĩ đại tiến sĩ Harrison Wells. Sức mạnh tốc độ của Jessie được thức tỉnh một cách tình cờ sau khi cô bị ảnh hưởng bởi làn sóng vật chất tối nổ ra lần thứ 2 tại phòng thí nghiệm STAR Lab của Trái Đất, một khi Barry Allen cố gắng lấy lại năng lực. Khi di chuyển, Jessie tạo ra vệt tia sét màu vàng thuần khiết với tốc độ thô và phản xạ lượng tử rất đáng nể. Chiến tích đáng nhớ nhất của Jessie Quick là việc cô tự tay thành lập một đội anh hùng để bảo vệ quê nhà Trái Đất số 2 khi Flash vắng mặt, đồng thời từng đối đầu trực diện với những tên tội phạm siêu năng lực sừng sỏ như Magenta, hay thậm chí là đứng vững trước cuộc tổng tấn công của gã khỉ khổng lồ Grodd. Vai trò của cô trong series là một tốc độ thủ tập sự, đại diện cho thế hệ trẻ đầy nhiệt huyết, giàu tiềm năng, nhưng còn non nớt kinh nghiệm chiến trường, đóng vai trò như một người đồng hành luôn cần sự bảo hộ, dìu dắt từ đàn anh Barry Allen để không bị nuốt chửng bởi những cạm bẫy tốc độ. Hạng thứ 8 thuộc về cặp chị em Nora West Allen với biệt danh XS và Bart Allen với biệt danh Impulse. Về nguồn gốc, đây là hai đứa con đến từ tương lai năm 2049 của Barry và Iris, sinh ra đã mang trong mình dòng máu siêu anh hùng thuần khiết. Sức mạnh của hai chị em vô cùng đặc biệt nhờ sở hữu gen di truyền thế hệ mới, thể hiện qua các vệt tia sét vàng tím của Nora và vàng trắng của Bart đan xen, cho phép họ đạt đến vận tốc cực đại và siêu phản xạ trong tích tắc. Chiến tích lớn nhất của Nora là cùng cha lao vào một canh bạc sinh tử để phá hủy vệ tinh chứa vật chất tối của Cicada cứu cả thành phố, còn Bart là người đã đánh bại ác nhân Godspeed trong dòng thời gian tương lai bằng những đòn đánh đầy ngẫu hứng. Vai trò của cặp bài trùng này trong series là những nhân tố gây bất ngờ lớn đến từ tương lai, dù tính cách bốc đồng, nông nổi của tuổi trẻ đôi khi làm đảo lộn các dòng thời gian và tạo ra vô số nghịch lý, nhưng họ chính là mảnh ghép cảm xúc vô giá, giúp Barry Allen học cách làm cha, thấu hiểu gánh nặng của người đi trước và bảo vệ di sản của gia tộc tốc độ. Xếp ở vị trí thứ 7 là Wally West, hay còn được gọi là Kid Flash của Trái Đất số 1. Nguồn gốc của Wally gắn liền với nỗi khao khát tốc độ cháy bỏng để chứng tỏ bản thân không hề lép vế trước người anh rể, dẫn đến việc anh bị thao túng và thức tỉnh năng lực từ chiếc kén cổ xưa của bạo chúa Savita thông qua dòng thời gian Flashpoint.
Sức mạnh của Wally West thăng tiến một cách chóng mặt, sở hữu tia sét vàng rực rỡ và có giai đoạn gia tốc ban đầu còn nhanh hơn cả Barry Allen ở cùng thời kỳ đầu. Chiến tích lẫy lừng của Kid Flash bao gồm việc một mình gánh vác trọng trách bảo vệ Central City khi Barry bị giam cầm trong ngục tù Speed Force, và sau đó là lập vô số chiến công hiển hách khi gia nhập nhóm Legends of Tomorrow để sửa chữa các sai lệch thời gian vũ trụ. Vai trò của Wally đã tiến hóa từ một đứa trẻ bốc đồng thành một speedster có tư duy đột phá, người đã du hành sang Tây Tạng học được cách thiền định tâm linh để kết nối với Speed Force, giúp anh kiểm soát động năng ở đẳng cấp cao và trở thành một đồng minh độc lập, một chỗ dựa đầy đáng tin cậy của Team Flash, và đứng ở hạng 6, vị trí cao nhất trong nhóm đồng minh, chính là Jay Garrick, The Flash của Trái đất số 3. Về nguồn gốc, ông là một cựu binh tốc độ lão làng, là bản thể song song của Henry Allen, người cha quá cố của Barry, kẻ từng bị ác nhân Doom bắt giam, tra tấn và cướp đi danh hiệu suốt một thời gian dài. Sức mạnh của Jay Garrick mang tính biểu tượng nguyên bản với vệt tia sét vàng đậm, lối chạy cổ điển đặt trọng tâm thấp và khả năng độc nhất vô nhị là ném chiếc mũ sắt mang tính lịch sử để tạo ra sóng xung kích chấn động phá vỡ mọi hàng phòng ngự. Chiến tích của Jay Garrick là trải qua hàng thập kỷ thầm lặng bảo vệ đa vũ trụ, từng nhiều lần lao vào dòng thời gian để kéo Barry Allen ra khỏi những sai lầm chết người của nghịch lý Flashpoint, và đỉnh điểm là hy sinh thân mình thế chỗ cho Barry trong ngục tù Speed Force. Vai trò của vị tiền bối lão làng này trong series là một người thầy vĩ đại, một ngọn hải đăng lý tưởng và là người cha tinh thần tối cao, luôn dùng cái đầu lạnh và kinh nghiệm xương máu để định hướng cho thế hệ kế thừa đi đúng quỹ đạo của chính nghĩa. Bây giờ, hãy chuẩn bị tinh thần để bước vào nhóm 5 thực thể sừng sỏ nhất danh sách, nơi chúng ta sẽ khai quật những huyền thoại và ác nhân tốc độ mang sức mạnh áp đảo hoàn toàn, những kẻ đã biến thần lực tốc độ thành thứ vũ khí tàn bạo nhất để định đoạt số phận của toàn bộ đa vũ trụ Arrow. Xếp ở vị trí thứ 5 là Hunter Zolomon, gã ác thần tốc độ với biệt danh Zoom đến từ trái đất số 2. Về nguồn gốc, hắn vốn là một kẻ sát nhân hàng loạt điên loạn bị tâm thần phân liệt từ nhỏ sau khi chứng kiến cha ruột sát hại mẹ mình. Kẻ đã vô tình nhận được siêu tốc độ từ vụ nổ máy gia tốc hạt ngay trên chiếc ghế điện của trại giam tâm thần tối tăm. Sức mạnh của Zoom vô cùng ma mị, đen tối và đáng sợ khi hắn di chuyển với vệt tia sét màu xanh lục neon, thứ màu sắc quỷ dị sinh ra từ hậu quả của việc lạm dụng huyết thanh tăng tốc hóa học Velocity 9. Chiến tích gieo rắc nỗi kinh hoàng tột độ của Zoom ở mùa 2 chính là một chuỗi những cơn ác mộng sống. Hắn đơn phương độc mã bắt giam huyền thoại Jay Garrick, bẻ gãy lưng Barry Allen một cách dễ dàng như bẻ một cành củi khô, rồi thản nhiên kéo lê anh đi bêu rếu khắp thành phố Central City để hủy hoại niềm hy vọng của người dân. Hắn là một con quái vật điên cuồng đi săn, hút cạn tốc độ của tất cả các speedster khác ở khắp các vũ trụ song song để gia tăng sức mạnh cho bản thân, và đỉnh điểm là tạo ra một cỗ máy có khả năng phá hủy toàn bộ đa vũ trụ, chỉ để lại một trái đất duy nhất cho hắn cai trị. Vai trò của Zoom trong toàn bộ series là một hung thần tàn bạo, hiện thân của nỗi sợ hãi nguyên thủy không có tính người, kẻ chỉ chịu khuất phục khi bị các bóng ma thời gian Time Race lôi vào cõi chết, biến đổi cơ thể hắn thành Black Flash, tử thần chuyên đi săn các speedster vi phạm luật thời gian. Đứng ở vị trí thứ 4 không ai khác ngoài Eo Barton, tức Reverse Flash hay giáo sư Zoom, kẻ thù truyền kiếp và là biểu tượng phản diện vĩ đại nhất của toàn bộ series phim. Về nguồn gốc, Tom là một nhà khoa học thiên tài đến từ thế kỷ 22, kẻ từng thần tượng The Flash đến mức điên cuồng tái tạo lại tai nạn phòng thí nghiệm để có sức mạnh, nhưng rồi sự ích kỷ và định mệnh nghiệt ngã đã biến tình yêu đó thành lòng căm thù vô hạn khi hắn nhận ra mình sinh ra để làm kẻ thù của thần tượng. Sức mạnh của hắn bắt nguồn từ việc tự tay nghiên cứu và tạo ra Negative Speed Force, thần lực tốc độ tiêu cực chạy bằng nguồn năng lượng của sự thù hận, ghen ghét và đố kỵ, tạo ra vệt tia sét đỏ rực như máu cùng đôi mắt phát sáng rực lửa đầy quỷ dữ. Chiến tích của Reverse Flash là một chuỗi những âm mưu thâm độc kéo dài xuyên suốt nhiều thế kỷ và dòng thời gian. Mà đỉnh điểm chính là việc hắn du hành về quá khứ sát hại mẹ của Barry Allen, giả mạo tiến sĩ Harrison Wells suốt 15 năm để tự tay nuôi dưỡng và tạo ra The Flash, nhằm mục đích lợi dụng tốc độ của Barry giúp hắn trở về tương lai. Hắn không chỉ nhanh khủng khiếp mà còn sở hữu trí tuệ thiên tài, khả năng tạo ra vô số tàn dư thời gian Time Remnants, giúp hắn sống sót và hồi sinh liên tục, ngay cả khi đã bị xóa sổ khỏi dòng thời gian. Vai trò của Tony chính là bóng ma tâm lý lớn nhất đời Barry, một kẻ thao túng thời gian thượng thừa, luôn biến những nghịch lý thời gian thành thứ vũ khí sắc bén nhất của mình. Hạng 3 gọi tên Savita, kẻ tự phong là chúa tể tốc độ, thực thể hắc ám, mang diện mạo của một vị thần cổ đại khổng lồ.
Thân phận thực sự của hắn là một bản thể tàn dư thời gian đầy bi kịch của chính Barry Allen trong tương lai. Một bản sao được tạo ra để chiến đấu, nhưng sau đó bị Team Flash bỏ rơi. Cô độc đến mức hóa điên, ôm hận thù quay lại quá khứ, đi qua các thời kỳ lịch sử để gieo rắc huyền thoại về một vị thần tốc độ đầu tiên của vũ trụ. Sức mạnh của Savita đạt đến đẳng cấp thần thánh khi hắn trùm kín cơ thể trong một bộ giáp cơ khí khổng lồ rực sáng ánh điện, giúp hắn chịu đựng được ma sát khủng khiếp của tốc độ cực đại và có thể điều khiển bộ giáp từ xa thông qua tâm thức. Chiến tích kinh điển của Savita ở mùa 3 là khả năng di chuyển nhanh đến mức ở giai đoạn đầu. Mắt thường của Barry và toàn bộ Team Flash hoàn toàn không thể nhìn thấy hắn, mà chỉ thấy một vệt sáng trắng kéo lê với vận tốc ánh sáng, hành hạ Barry như một món đồ chơi tội nghiệp. Hắn áp đảo hoàn toàn mọi speedster trên trái đất, chặn đứng mọi đòn tấn công vật lý, thao túng tâm lý của Keltin West để biến cô thành Killer Frost và gieo rắc nỗi sợ hãi tột cùng khi định sẵn cái chết cho Iris West trên trục thời gian bất biến. Vai trò của Savita là một phản diện mang tính triết lý sâu sắc, là hiện thân cho phần tối tăm, thù hận và ích kỷ nhất của một người anh hùng khi bị đẩy vào đường cùng của sự phản bội và lãng quên. An tọa ở vị trí Á quân, giữ hạng 2 chính là các phiên bản tương lai của chính Barry Allen, cụ thể là trục thời gian tương lai năm 2024 và 2031. Về nguồn gốc, đây là những bản thể của người hùng Central City sau khi đã trải qua hàng thập kỷ chiến đấu gian khổ, liên tục chứng kiến những người đồng đội ngã xuống và phải nếm trải sự tàn khốc tột cùng của các cuộc chiến bảo vệ đa vũ trụ. Sức mạnh của các phiên bản tương lai này đã đạt đến độ chín mùi hoàn hảo tuyệt đối cả về thể chất, động năng lẫn tư duy chiến thuật lượng tử sau nhiều năm rèn giũa. Họ sở hữu tốc độ thô vượt trội hoàn toàn so với Barry ở hiện tại, có khả năng tính toán quỹ đạo thời gian chuẩn xác đến từng mili-giây mà không sợ tạo ra nghịch lý hay bị các bóng ma thời gian săn đuổi. Chiến tích của họ là tự tay thiết kế và chế tạo ra những bộ trang phục siêu cấp tích hợp công nghệ tương lai để tối ưu hóa, ổn định và giải phóng tối đa nguồn thần lực tiềm ẩn trong từng tế bào cơ thể, cho phép họ thực hiện những kỹ năng thượng thừa như tạo ra hàng loạt phân thân tốc độ vững chắc mà không tốn quá nhiều sức lực. Vai trò của các Barry tương lai trong series giống như một lời cảnh báo nghiệt ngã, một tấm gương phản chiếu sức mạnh tột đỉnh nhưng cũng đầy rẫy sự tổn thương, cô độc của một biểu tượng công lý khi đứng ở đỉnh cao của quyền lực tốc độ nhưng mất đi chỗ dựa tinh thần. Ngôi vị quán quân tuyệt đối, ông vua tốc độ không thể bàn cãi của toàn bộ danh sách này chắc chắn không ai khác ngoài Barry Allen của Trái đất số 1 ở giai đoạn Prime của mùa 9. Về nguồn gốc, đây chính là bản thể gốc mà chúng ta đã đồng hành suốt gần một thập kỷ. Từ một cậu nhân viên Pháp y vụng về bị tia sét định mệnh đánh trúng, trải qua muôn vàn mất mát đau thương để vươn lên thành biểu tượng vĩ đại nhất của toàn bộ vũ trụ Arrowverse. Sức mạnh của Barry ở mùa cuối cùng đã vượt xa khỏi mọi giới hạn vật lý thông thường khi anh đạt đến cảnh giới tối thượng, hòa hợp làm một với thần lực tốc độ đã dương bản trở thành hiện thân sống của thực thể này, đồng thời thuần hóa và làm chủ luôn cả Negative Speed Force. Thần lực tốc độ tiêu cực bản lĩnh chiến độc tông này cho phép anh giải phóng những nguồn năng lượng chưa từng có trong lịch sử siêu anh hùng, thể hiện qua khả năng dịch chuyển tức thời không cần không gian lấy đà, tạo ra các tia sét năng lượng thuần khiết với đủ loại màu sắc theo ý muốn và thao túng thực tại ở cấp độ lượng tử. Chiến tích lẫy lừng của Barry Allen giai đoạn Prime chính là việc một mình anh đơn thương độc mã đánh bại liên minh các ác nhân tốc độ sừng sỏ nhất lịch sử, gồm cả Reverse Flash, Zoom, Savita và Ghostspeed khi chúng được hồi sinh cùng lúc ở trận chiến cuối cùng để tìm cách xóa sổ thế giới. Anh không còn bị khuất phục bởi nghịch lý thời gian, mà tự mình định đoạt, kiến tạo và sửa chữa dòng chảy lịch sử một cách hoàn hảo nhất. Vai trò của Barry Allen mùa 9 đã không còn gói gọn trong việc bảo vệ một thành phố, anh đã hóa thân thành một thực thể vũ trụ tối cao, là ngọn nguồn tinh túy sinh ra và duy trì thần lực tốc độ cho toàn bộ đa vũ trụ song song. Với một ý chí kiên cường không gì lay chuyển nổi cùng trái tim nhân ái của một con người. Anh chính là bản thể Flash tối thượng, vị thần tốc độ đích thực đứng trên đỉnh cao vạn trượng, mà không một speedster nào trong lịch sử có thể chạm tới. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau điểm mặt và xếp hạng đầy đủ 10 phiên bản The Flash, cũng như các vị thần tốc độ sừng sỏ nhất từng xuất hiện trong series dài tập huyền thoại của nhà CW. Mỗi một phiên bản, dù thuộc phe chính diện hay phản diện, dù là một gã mọt sách của Trái đất số 2 đầy hài hước hay một chúa tể Savita điên cuồng trong bộ giáp cơ khí rực sáng, tất cả bọn họ đều đã để lại những dấu ấn tốc độ xé rách không gian không thể nào phai mờ trong lòng những người hâm mộ trung thành của vũ trụ DC.
Anh em nghĩ sao về bảng xếp hạng cuộc đua ngày hôm nay? Liệu những hung thần reo rắc nỗi sợ hãi như Zoom hay gã quỷ quyệt Reverse Flash có xứng đáng được thăng lên những thứ hạng cao hơn nữa không? Và vị trí quán quân tối thượng của Barry Allen giai đoạn Prime ở mùa cuối cùng đã đủ sức thuyết phục anh em chưa? Hãy để lại những ý kiến, tranh luận cùng bảng xếp hạng của riêng anh em ngay dưới phần bình luận để chúng ta cùng nhau đàm đạo và khai quật sâu hơn nhé. Anh em cũng đừng quên cho mình một like, subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục đồng hành cùng Trạm Không Gian nghiện phim viễn tưởng. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trên những đường đua rực lửa xé toạc thời gian tiếp theo.